Su Yuan, người từng căm ghét những thương nhân vô lương tâm, họ bắt đầu tích cực thúc đẩy tốc độ và sự nếu bạn có thể mang theo một cái hàng hóa hiện đại được chuyển đến Deming, phát triển doanh nghiệp và sở hữu công nghệ sản xuất hàng loạt. Điều nào có thể làm cho cuộc sống của người dân thời nhà Minh tốt đẹp hơn? Ngoài thức ăn ra, thứ mà người xưa coi trọng nhất, điều quan trọng là bạn mặc gì. Đóng băng mỗi mùa đông, quá nhiều người đã chết, do đó nó có thể chở máy móc, đã có bản vẽ thiết kế cho máy dệt, có thể được sao chép và hoạt động mà không cần điện. Ôi, cái khung dệt. Đây là một cái khung dệt, một cái tên đã khá nổi tiếng rồi. Hoàn toàn phụ thuộc vào lao động chân tay. Hiệu suất sản xuất cực kỳ thấp, chỉ có thể dệt được vài cuộn vải mỗi ngày. Hiệu suất của máy dệt cơ khi có thể tăng lên gấp hàng chục lần hoặc hơn. Tuyệt vời lắm, tôm nhỏ. Đặt hàng ngay cho chúng tôi 1000 khung dệt. Chú Su, chú không phải là người dân thời nhà Minh cần khung dệt để làm gì? Không nên tiết lộ danh tính của bạn quá sớm. Tôi thực sự rất quan tâm đến lịch sử triều đại nhà Minh. Chúng ta hãy cùng xem xét cấu trúc của khung dệt này. Được rồi, nhưng khung dệt này quá lớn so với xưởng của tôi. Nếu bạn không thể buông bỏ, bạn phải tự mình đi giành lấy nó. Nếu tôi tự đi lấy nó, chúng ta phải rời khỏi cửa hàng nhỏ này. Nó sẽ tự động quay trở lại cung điện vào thời điểm đó. Như vậy sẽ làm lộ danh tính của tôi phải không? Chúng ta có thể lấy bản thiết kế và tự xây dựng nó, được không? Hà Tiểu Du, bạn có thể giúp tôi việc này được không? Chúng ta hãy mua bản thiết kế máy dệt. Điều này rất đơn giản, chỉ cần tìm kiếm nhanh trên mạng sẽ cho ra rất nhiều kết quả. Nhận được bản thiết kế đó, ông ta lập tức triệu tập vị đại sứ đến huyện Hoa Cúc. Trần Phương Ninh cung kính chào bệ hạ, muôn năm hoàng đế. Này, đứng dậy và nói chuyện bình tĩnh đi, chúng tôi đang tìm bạn. Tôi muốn nhờ bạn giúp tôi đóng một cái khung dệt. Thưa bệ hạ, chuyện nhỏ nhặt quá, tại sao bạn cần tự mình ra lệnh? Chúng ta đang nói về nghề dệt. Máy đó không phải là loại máy bạn đang dùng hiện nay. Khung dệt này được gọi là khung dệt hồng ngu. Hãy xem kỹ bức vẽ về khung dệt hồng ngu này. Ồ, mặc dù khung dệt hồng ngu của bệ hạ có thiết kế khác thường, nhưng quá trình sản xuất không khó và chất lượng hình ảnh thì tuyệt vời. Tôi có thể đảm bảo, hoàn toàn có thể làm xong trong vòng 5 ngày. Đồng ý. Trước tiên, bạn cần chế tạo một chiếc máy và đảm bảo nó có thể kéo. Thần dân của bạn tuân theo mệnh lệnh của cha bạn và những người khác. Khi đã được sản xuất bằng máy móc, chúng ta có thể kết hợp nó với các máy móc. Hãy xem nó thực sự có thể tăng tốc độ lên bao nhiêu. Nếu quả thật mọi chuyện có thể cải thiện như lời cậu bé mù nói, tốc độ và chất liệu vải nhanh gấp 7 hoặc 8 lần, chất lượng tốt, chúng ta hãy bắt đầu từ Bắc Kinh. Xây dựng bố cục dệt may, vải dệt được bán với giá cao hơn 20% so với giá vốn. Hãy cố gắng giảm chi phí mua nhà cho người dân bình thường. Các thương nhân khác, chẳng phải tất cả quần áo đó sẽ không bán trong hoàn cảnh này. Việc kinh doanh của lãnh chúa có thể phát triển như thế nào? Chúng tôi đã nghĩ đến điều đó rồi. Sau đó, chúng tôi sẽ yêu cầu chính phủ công bố rộng rãi thông tin đã cho mọi người thấy những ưu điểm của nó. Ngoài ra, các nghệ nhân, cuộc sống vẫn tiếp diễn trong 12 giờ. Họ sản xuất khung dệt, rồi bán lại những khung dệt đó cho người khác. Xưởng vải có tiền, mua hàng chục hoặc hàng trăm đơn vị, không có vấn đề gì cả. Vậy còn những người dân bình thường tự may vải tại nhà thì sao? Họ không đủ khả năng mua những thứ đắt tiền như vậy. Lúc đó chúng ta sẽ chết đói mất. Bill, cậu còn nhớ không? Cậu bé mù lúc nào cũng gọi đồ ăn mang về. Họ đều gọi món trước rồi mới chờ đồ ăn được giao đến. Chỉ cần nhấp chuột để xác nhận thanh toán. Máy dệt của chúng ta có thể vận hành theo cách này được không? Bạn có thể dệt, máy dệt sẽ được phát cho người dân trước và họ có thể sử dụng chúng sau khi thêm để mua đồ dệt. Tiền mua khung dệt, ý tưởng tuyệt vời. Bố ơi, hình như bố thông minh hơn rồi đấy. Ha ha, đồ danh. Sao bạn dám nói chuyện với bố như vậy? Khung dệt được Chu Minh Chương nhanh chóng hoàn thành. Họ rất háo hức tổ chức một cuộc thi dệt. Bây giờ tôi sẽ thông báo các quy định sử dụng nhà vệ sinh. Họ là 5 nghệ nhân hàng đầu của xưởng chế tác hoàng gia. Mỗi bên trong triều đại nhà Minh đều hoạt động tốt nhất ở bên phải. Anh ấy là một người thợ thủ công trẻ tuổi. Tôi đang cầm trên tay chiếc máy dệt Z đời mới nhất. Cuộc thi sẽ diễn ra trong vòng nửa giờ nữa. Ai là người khéo léo kết hợp nhiều chiến thuật khác nhau để giành chiến thắng? Đây là ý nghĩa của loại máy dệt nhập khẩu từ nước ngoài nhanh hơn bao nhiêu so với máy dệt của nhà Minh. Tôi tin rằng sức mạnh của con người có giới hạn, tốc độ nhanh cũng có giới hạn đấy anh trai à. Loại sắp đặt này không phải là chuyện đơn giản. Chúng ta hãy cùng thảo luận nhóm. Thưa bệ hạ, tôi cho rằng những phép màu này là không cần thiết. Mặc kệ lời lệ tổ tiên đi, im miệng lại. Chúng ta đang nói về thời điểm. Hãy xem liệu tay nghề thủ công truyền thống mới vẫn hiệu quả hơn. Trận đấu bắt đầu. Thưa bệ hạ, xin bệ hạ hãy theo dõi sát sao. Đã trước khỏi hầu già này sống thắt lưng, họ đã nhanh chóng bị sang bên kia hơn cả cục sắt đó. Nhân viên trẻ, lần đầu tiên sử dụng, ta lo lắng lắp chiếc máy. Máy dệt hoạt động với những tiếng kéo kẹt và rên rỉ đặc trưng. Thật bất ngờ, tốc độ sản xuất vải nhanh đến kinh ngạc. Cái máy này đáng kinh ngạc khi một người có thể bắt chước tám sợi chỉ. Những thiếu sót của hoàng đế Hồng Vũ của thật. Giữa trận đấu, các công nhân thuộc nhóm truyền thống đều ướt đẫm mồ hôi. Người trong số họ vì vội vàng đã ném của cầu lông đi, của cầu lông về đấm vào mặt tôi. Nhưng nhìn vào các chuyên gia của nhóm hiện đại trông rất thư thái, vải chảy ra khỏi máy như nước. Lúc đầu có quá nhiều vải nên mình không thể nhét hết vào được. Cái máy này có thể cán mì nhanh hơn cả đầu bếp hoàng gia của chúng ta. Thưa bệ hạ, người không được phép cổ vũ điều này. PC, tôi nghĩ cậu chỉ sợ lợi nhuận của cục sản xuất tàu đáy thành lập thôi. Bố cục thời kỳ Minh Trị vĩ đại đã sử dụng cỗ máy này, nếu nó có thể được sử dụng trong quân đội. Ý kiến hay đấy. Từ giờ trở đi, chúng ta sẽ là 1000 bộ trận chung kết thúc lại với một thông điệp. Tổ chức này chỉ tổ chức hiện đại đã có hơn 1 phút, khoảng 30 cm. Bệ hạ sẽ giành chiến thắng một cách dễ dàng.
Mặc dù tốc độ nhanh, nhưng vẫn có rủi ro nếu triển khai để tạo ra tất cả các đừng lo lắng về việc không có thức ăn để ăn. Chúng tôi có giải pháp riêng của mình. Cục dệt may Đại Minh được thành lập rất nhanh chóng. Giá bán, nó thậm chí còn có giá cả. Điều này khiến tất cả những người thợ dệt đều kêu lên phản đối. Vào lúc này đang dệt. Tuy nhiên, kế hoạch đó đã ban hành thần rất khang của Hongwu đến bán với giá chỉ cần 9 lượng bạc là đủ. Nếu không có đủ tiền, chỉ cần đăng nhập bạn có thể nhận được một chiếc miễn phí bằng cách ghi lại thông tin theo hợp đồng của mình. Trả lương tháng trước, trả lương thanh toán vào tháng 6 cũng được, nhưng có một khoảng thời gian là phải gửi một số tiền nhất định mỗi tháng. Số lượng vải, liệu công ty có thực sự mua được nó với giá hợp lý không? Như vậy tôi cũng có thể đi mua một chiếc máy dệt vải được bán trả góp. Không tính lãi suất thực chất là một hành động từ thiện. Ha hư, kế hoạch của chúng ta đang cho thấy những kết quả bước đầu. Có lẽ người dân Đế Minh sẽ không còn phải lo lắng về quần áo nữa. Nếu tất cả mọi người, chúng ta không còn phải lo lắng về quần áo nữa, về các loại vải mà chúng ta sản xuất. Điều đó không quan trọng. Xie Soyu nói rằng anh ấy muốn cởi những bộ quần áo này sau đó sẽ được bán sang Ý tại các thị trường người bên ngoài. Man dợ. Nhưng thưa cha, chính cha đã ban hành chính sách này cấm các thương nhân bán hàng trực tiếp cho các nước ngoài. Có vẻ như đã đến lúc chúng ta đang cân nhắc thay đổi chính sách và chuyển sang mua tô. Thời kỳ thịnh vượng đó, Chu Nguyên Chương am hiểu về giá trị nhân văn. Việc ông ấy quyết định ban hành luật là điều không thể thiếu. Sáng hôm sau, Hoàng đế Nguyên Chương đã công bố các bộ luật thương mại mới trong phiên tòa sáng. Tuy nhiên, vấn đề này đã vấp phải sự phản đối dữ dội từ các quan chức tòa án. Bệnh viện mà Chu Nguyên Chương muốn mở trong thời hiện đại. Bác sĩ đã bán chính bát cơm của mình. Tôi chỉ muốn thử cho con dâu tôi. Người sắp trải qua một ca sinh nhận ra rằng chỉ còn 1 tháng nữa thôi. Hoàng hậu Mã và những người khác vội vã đến cửa hàng tôi. Cửa hàng, lần trước bạn đã nói với tôi, tofu sen có thể giải quyết vấn đề sinh nở khó khăn. Điều đó có đúng không? Tỷ lệ thành công của phương pháp sinh mổ hơn 95% là một con số tương đối lớn. Một phương thức giao hàng rất an toàn. Bạn có thể giúp tôi mua bộ dụng cụ sinh mổ được không? Các dụng cụ được sử dụng trong ca phẫu thuật là gì? Chị Trương, chị cần cái này để làm gì? Đúng vậy. Không có bệnh viện nào ở bất kỳ ngôi làng miền núi hẻo lánh nào của chúng tôi. Vậy tôi muốn mua một bộ để tự học, được không? Dụng cụ phẫu thuật thì dễ mua, nhưng những thứ như thiết bị kiểm tra siêu âm hiện tại rất khó mua chúng. Tất cả đều nằm dưới sự thứ được kiểm soát, không bán riêng lẻ. Dựa trên những giải thích trong các video và sách, gây mê là điều cần thiết. Phụ nữ mang thai không thể làm điều đó khi nó vẫn còn tỉnh táo. Khi đã giữa tháng 7 và ngày dự sinh của Lunar cũng sắp đến, ngày đó càng đến gần hơn. Thiết bị chưa được chuẩn bị, tôi nên làm gì khi đã chuẩn bị đầy đủ mọi thứ? Cửa hàng không có lựa chọn nào khác sao? Chị Trương, em chỉ là người bình thường thôi. Những chuyện này nó thực sự rất khó, không có cách nào để có được nó. Sao bạn không tự đi tìm xem? Những người khác không biết phải trả lời Hoàng hậu Mã như thế nào. Ông ta rất muốn tiết lộ danh tính của mình và tất cả những điều này cho người bán tôm biết về động lực. Tôi chỉ lo rằng Jongbo có thể có những gì tôi đã nói đó. Nó đã làm đảo lộn kế hoạch của anh. Chủ cửa hàng, ông Chia bà có nghĩ ra giải pháp nào khác không? Chị Sang không thể chấp nhận được. Thực sự có giải pháp, tôi không biết, dù nó có hiệu quả hay không. Tôi đã từng chứng kiến rồi người ta làm như vậy. Tôi không biết phải làm gì. Pháp hoàn toàn có thể mua lại một bệnh viện cộng đồng. Mua lại bệnh viện. Về bệnh viện ở thị trấn chúng tôi cách đây 2 năm, quản lý kém, đối mặt với nguy cơ phá sản, nhưng một thị trấn không thể thiếu. Các quan chức cảm thấy chi tiền để hỗ trợ một bệnh viện đang đó không phải là giải pháp. Vì vậy họ đã đăng hợp đồng lên, chính sách mua sắm, toàn bộ đội ngũ và thiết bị đã được thuê ngoài theo hợp đồng 30 năm. Để ký hợp đồng với một bệnh viện cộng đồng có điều kiện gì không? Tất nhiên là có. Điều kiện đầu tiên, bạn chỉ cần có tiền, không chỉ một ít tiền mà là rất nhiều tiền. Khoản thanh toán đầu tiên tôi đưa cho bạn ta vẫn còn một vài cái ở đây. Những thứ này cộng lại với nhau, như vậy là chưa đủ. Bán hết mọi thứ chỉ thu về được vài triệu. Nhưng đây là một bệnh viện, con số đó ít nhất phải là hàng trăm triệu. Nó cũng cần được sản xuất và phê duyệt. Mặc dù có thể có được nó, nhưng việc đó vẫn khá rắc rối. Bạn không cần phải lo lắng về tiền bạc đâu. Bạn hãy bắt đầu chuẩn bị ngay. Tôi sẽ cần sự giúp đỡ của bạn về những khía cạnh khác. Bác Su, cháu nhất định sẽ cố gắng hết sức công việc bằng toàn bộ sức mạnh của mình. Su Yuan Gang lục soát chiến đấu hết sức mình. Tôi không tìm thấy nhiều đồ vật có giá trị, chỉ toàn tôm. Bạn nhỏ ơi, bạn có nói với mọi người rằng những chiếc bát anh sao chúng ta không cho anh ấy một vài món đồ chúng ta đã dùng? Có lẽ nó thực sự có thể bán được để kiếm tiền. Ồ, ha ha, và miếng ngọc bích này là những báu vật quý giá như vậy, có giá trị vô cùng lớn và tôi tự hỏi liệu nó có thể sinh lời trong các thế hệ tương lai hay không? Bạn có nghĩ hai thứ này đáng giá gì không? Chiếc bát này được những hạt giống bằng sứ màu xanh và chỉ nó chỉ có thể được mô tả như một sở thích. Bạn vẫn có thể nhận ra cao hơn nhiều so với cái bát kẹp mà tôi bán. Ha, để tôi kể cho bạn nghe. Mà Chu Nguyên Chương dùng để ăn. Xie Soyu là ai vậy? Bạn không tin ư? Bạn nghĩ tôi là loại người hay nói dối sao? Ông ấy từng kể cho mọi người ông gặp nghe về những chiếc bát vỡ được đây là những chiếc bát chúng tôi dùng để ăn. Họ thậm chí còn mang cho anh ấy một cái bát để ăn. Anh ta không tin điều đó. Chú heo, đừng đùa nữa. Đừng nói là Chu Nguyên Chương. Bát cơm, nếu chiếc bát này là thật thì đây là một đồ gốm qua lại thời Minh và Thanh. Chúng có thể được bán với giá hàng chục đô la. Chiếc bát này thật tinh tế, có lẽ nó sẽ được bán hàng trăm triệu, thậm chí hàng chục triệu. Và nếu đó thực sự là Chu Nguyên Chương sử dụng sẽ có giá bao nhiêu? Sisyphus, chúng tôi không hề nói đùa. Đây chắc chắn là Chu Nguyên Chương. Ngay cả khi cái bát dùng để ăn là, nếu món đồ này thực sự được đem ra đấu giá, chắc chắn nhận dạng. Nếu chú Su cho người định giá chiếc bát sư sớm hơn thì tốt nhất là nên có giấy chứng nhận. Một cuốn sách cần phải có độ cũ như thế này mới có thể bán được giá cao tại phiên đấu giá. Làm sao tôi nhận biết điều chúng ta có nên yêu cầu người dân thời nhà Minh xác đây không phải là một trò đùa sao đó không? Chiếc bát này chưa từng được xác thực trước đây, nhưng đây quả thực là chiếc bát mà Su Yuan Gang đã sử dụng, có thể cho người thẩm định. Bạn sẽ biết liệu những gì chúng tôi nói là đúng hay sai. Vậy bạn có nghĩ rằng loại ngọc bích này có thể bán được tiền không? Bác Su, đó có phải là chai bia không? Nó được bao phủ bởi một lớp vỏ đá.
Xie Soyu, hãy nhìn kỹ xem áo bích này được mang từ Myanmar về. Sao nó lại có thể là một chai bia được chứ? Vương thầy của Điện Áo đã dám giở trò lừa đảo. Hãy bảo tôi đưa nó cho cả mọi người gan dạ như báo cũng thấy ông Su có vẻ không đùa, nên thấy ông ấy không thể nói đùa và nhận ra giá trị của viên ngọc. Chú heo, trước hết cháu xin nói là cháu không biết gì về chuyện này cả. Loại ngọc này đều vô giá. Huống hồ là một bệnh viện cộng đồng. Đây chỉ là một bệnh viện cỡ trung bình, tất cả đều có thể giành được, nhưng bạn vẫn cần tìm được người. Chúng ta cần phải đánh giá trước đã. Ha ha. Bạn Tô nhỏ mang nó đi để kiểm tra. Trước tiên, hãy quay lại. Sau khi Su Yeon Gang rời đi, lại, có Tôn. Họ mang theo hai món đồ này. Trung tâm thẩm định di vật văn hóa lớn nhất đã bàn giao thẩm định là 1.000 nhân dân tệ. Khi Tôn được lấy ra khỏi thẩm định bước vào với vẻ mặt vô cùng kinh ngạc. Mặt hàng này tôi không thể tự mình xác định được. Hãy để thầy Yan Sen giúp cậu. Anh Yan, chàng trai đẹp trai này, biết đồ sứ thời Minh và tôi Thanh. Thực sự không thể hiểu nổi. Bạn có thể Sen giúp tôi được không? Hoa thời Minh và Thanh ban đầu, mau gì? Anh ấy vẫn giữ vẻ ngoài thờ ơ đó, nhưng sắc mặt anh ta thay đổi khi nhìn thấy nó. Điều này thật kỳ lạ. Sao có thể thấy được? Tiểu Dung, cậu lấy cái bát này ở đâu ra vậy? Những tiến bộ của Chu Minh Chương trong việc mở rộng hệ thống Messi đã bàn chính bát cơm của mình. Thật bất ngờ, người đó đã cầm nó đi vào thời điểm đó. Danh tính. Nó chẳng có giá trị có gì đó không ổn ở đây. Tiểu Dung, cái bát của con. Chiếc bát này từ đâu mà ra? Một người lớn tuổi đã tặng nó cho tôi. Cái bát này có vấn đề gì vậy? Có lỗi gì với nó à? Nếu chỉ nhìn vào hình dáng, màu sơn và chất liệu của chiếc bát thì sẽ thấy đó là trình sản xuất năm. Đây quả thực là một chiếc bát có niên đại từ năm thứ 5 triều đại của hoàng đế Hậu. Trời ơi, đây có thực sự là một món đồ sứ men. Phải chăng những gì chú Su nói là đúng? Đó là chiếc bát mà Su Yeon Gang dùng để ăn, nhưng đây là điều mới mẻ. Bản chất con người. Vừa nãy người ta nói đó là triều đại nhà Minh, những chiếc bát từ thời kỳ đó. Sao tự nhiên nó lại trở nên mới thế? Cái bát này đẹp thật, từ bất kỳ góc nhìn nào. Nó thuộc phong cách kiến trúc màu thời Minh, nhưng ông ta thiếu kiến thức sâu rộng về lịch sử. Nhìn kìa, cái bát này không có vết gì sét nào cả. Dĩ nhiên, bộ phim không có phần mở đầu. Những vết gì sét nứt nẻ này tôi tìm thấy trên một số đồ sứ thời nhà Minh. Không, hãy nhìn kỹ lại đáy bát, màu nâu đỏ quá nhạt, đó là than củi. Chiếc bát kem này được làm cách đây chưa đầy 10 năm. Ý bạn là đây là những người hiện đại đang noi theo triều đại nhà Minh. Quá trình nung là điều làm cho chiếc bát này trở nên đặc biệt. Tốt, tôi đã đọc trong một cuốn sách về kỹ thuật làm đồ sứ thời nhà Minh. Nó đã bị thất lạc từ lâu. Làm sao người hiện đại để có được quy trình này? Cần một phương pháp khác mà bạn nói là hàng nhái. Tôi hiểu rồi. Bức tranh trên chiếc bát, nhưng mỗi nét vẽ đều mang lại. Làm sao bạn có thể sao chép một bức vẽ như thế này? Nó không được tạo ra bằng máy móc. Điều này nằm ngoài tầm với. Tôi tìm thấy những thứ kỳ lạ ở những nơi xa lạ. Nó mới, nhưng công nghệ thì, nhưng nó cũ rồi. Soyu, hãy quay lại hỏi về nguồn gốc cụ thể của chiếc bát này. Nếu có cơ hội. Thưa ông, tôi muốn đến thăm người đã làm ra chiếc bát này. Vậy ý bạn là cái bát này không đáng giá lắm, đúng không? Tôi có thêm một thứ nữa, bạn có thể xem qua được không? Đây là màu xanh lá cây hoàng gia. Lão Gia Yan không dám đi đọc lại bức thư vì ông đã sống trọn một đời người. Tôi chưa từng thấy một viên ngọc bích màu xanh hoàng gia nào lớn vì vậy. Trước đấy, anh ta lập tức bật đèn pin lên để kiểm tra. Màu xanh đậm thu hút sự chú ý của ba người trong phòng. Hơn nữa, sau khi ánh sáng đi qua, màu sắc phong phú, giống như một loại chiết xuất kén sát kỹ. Bạn có thể thấy nó có một chút sắc xanh lam trong màu xanh lá cây và màu sắc cũng đồng đều, giống như một hồ nước trong vắt. Ý nghĩa của nó sâu sắc đến mức dường như sapphire nhạt. Loại đá này đơn giản là tốt nhất trong số những loại tốt nhất. Nó vô giá. Vậy, bạn nghĩ viên đá thô này có thể bán được viên đá này có giá bao nhiêu? Nếu phần bạn cắt ra giống với phần bạn nhìn thấy khi mở cửa sổ, vậy giá trị nên nằm trong khoảng từ 200 đến 300 triệu. Đây là giá đấu giá. Nếu chỉ bán đá thô, vậy thì sẽ không có nhiều lắm. Loại đá thô này có thể bán với giá lên tới 50 triệu cho một vị Bồ Tát thiên giới. 2 hoặc 300 triệu. Nếu tôi có điều này, hòn đá đó có bỏ trốn và kiếm được cả gia tài không nhỉ? Mặc dù tôi đã chuẩn bị tinh thần sẵn sàng, nhưng khi tôi nghe thấy một số tiền lớn như vậy, chân tay tôi lập tức trở nên. Nếu bạn, với bạn trẻ, muốn bán viên đá thô này, dĩ nhiên, anh có thể bán cho tôi thanh kiếm quý giá đó. Bạn nhỏ muốn cắt, tôi trân trọng thanh kiếm quý giá này. Ngoài ra còn có các vị trí cắt mà bạn có thể. Hãy theo dõi tôi trong suốt quá trình này. Nếu tôi phải rạch lòng bàn tay, nó cũng có thể được mua với giá thị trường. Tiểu Dũng, bạn nghĩ sao? Nếu chúng tôi có thể bán hàng trực tiếp cho tổ chức của bạn, đó đương nhiên là lựa chọn tốt nhất, giúp tiết kiệm được rất nhiều rắc rối. Nhưng thứ này, nó quá quý giá, tôi vẫn cần phải quay lại. Sau khi bàn bạc với nhau, gia đình đã quyết định bán hay giữ lại món đồ đó. Càng nghĩ về chuyện đó, chú Su càng trở nên nghi ngờ. Chị Trương, cùng với con trai và người hầu của người đều mặc trang phục cổ xưa. Vàng là việc đầu tiên bạn nên làm. Tôi không hiểu gì về điện thoại di động hay năng lượng mặt trời. Tôi không biết về phương pháp sinh mổ, nhưng ông đặc biệt yêu thích lịch sử triều đại nhà Minh. Hơn nữa, cách giải thích của chú Su và thời kỳ Hồng Vũ đầu triều Minh của thời kỳ đó không được đề cập trong sử sách của các triều đại khác. Giờ thì họ đã mang triều đại Minh bị thất lạc trở lại. Những chiếc bát được chế tác tinh xảo từ ngọc bích, trị giá hơn 100 triệu. Đột nhiên nhớ ra, khi lần đầu gặp chú Su, anh ấy bắt đầu bằng cách nói về những chiếc bát không phải là cái bát ông ấy dùng để ăn. Su lâu à? Chu Sung Bá, chơi à? Chú Chu có thể là Chu Nguyên Chương sao? Su Yeon Gang là một người sống cách đây hàng trăm năm. Triều đại nhà Minh đã lụi tàn hàng trăm năm rồi. Vậy còn chú Chu thì sao? Và những người khác đều là những con người sống động, không thể nào. Sao lại như vậy? Nhưng chúng cũng toát lên một vẻ kỳ lạ. Trước những sự kiện đáng sợ khác nhau đã xảy ra gần đây, những nghi ngờ trong lòng người ngày càng mạnh mẽ hơn. Quyết định rằng lần tới khi chú Su đến, hãy thử thách con đại bàng của anh ấy. Hôm nay, chúng ta không đi vườn hoàng gia. Người chú thứ tư của bạn sẽ đưa bạn đến một nơi còn thú vị hơn nữa. Chị Mừng, tôi sẽ kể cho bạn nghe về một vài địa điểm thú vị mà tôi sẽ dẫn bạn và thú vị.
Và thế là Woody cùng những người khác lén lút đưa heo đại bàng đến cửa hàng tôm. Con đại bàng có nhớ những gì chú Si đã nói không? Chú Si, tất cả các con đại bàng đều nhớ điều đó. Đi thôi nào các bạn. Các bạn để đúng lúc lắm, tôi tình cờ có chuyện muốn hỏi các bạn. Các người hầu đưa Su và những người khác đi chơi trò vô vi thật bất ngờ, nhưng không ngờ tôi là Chu Minh Gia, hoàng đế nhà mình. Sao cậu lại đi đánh nhau với lợn rừng trong khi đang sử dụng chức năng của mình vậy? Thiên tiệt, đồ heo, tia sáng của ngàn mộ. Amen World. Sao cậu lại đứng chắn trụ mà không có lính vậy? Dagi, cậu đang ở trong đang ngủ à? Một đồng minh đã bị giết. Nhìn thấy mảnh pha lê vỡ vụn, người đó im lặng hãi. Không ngờ tôi lại hỏi dồn. Người chơi trình độ sơ cấp đầu với bác, đối xếp hạng đồng đã bị bắt phá hủy tinh thể của họ. Trời ơi, ai mà tin được những người xung quanh tôi thật ngu ngốc, giống như một con lợn. Hắn ta chẳng có chiến. Sao mày còn đứng đó làm gì nữa vậy? Mau bắt đầu ván tiếp theo đi. Hôm nay tôi chơi quá lâu rồi, mắt tôi không được khỏe lắm, nên các bạn cứ ở ngoài sảnh chờ. Chỉ cần một người thôi. Thấy anh em nhà họ Su vui vẻ thế nào? Con Tôm. Sau đó, ông ta hướng ánh mắt về phía cậu muốn ăn kem không? Chú Tôm ơi, đây là cái gì vậy? Đây gọi là kem. Ngon quá. Bạn tên là gì? Ngay cả chú tôi cũng không biết. Bạn tên là gì? Anh ấy tên là Su Sầu Riêng. Đứng cạnh anh ta, thận trọng tên đó đã được nêu giá khi tên của Big Egan được nhắc đến. Little Big Egan có phải là Little Big Egan không? Chúng ta vào trong cửa hàng nhé. Tôi sẽ bật máy. Trời bên ngoài rất nóng, nên chúng tôi vào xem tôm số bên ngoài. Sau khi không thể nghe rõ những gì đang với đại bàng, ông Ngân cần hỏi, Tiểu Anh, cha của cháu của bạn tên là gì? Tên của loài đại bàng lợn là gì? Không có hồi đáp. Anh ta chỉ cúi đầu ăn kem và cười khúc khích. Có vẻ như chúng ta phải tiết lộ điều đó. Sakuza sát thủ, bạn chỉ cần cho tôi biết tên cha và ông nội của bạn là được. Đồ chơi này tên là gì vậy chú mù? Nhìn này, nó không chỉ có thể di chuyển mà còn có thể phát ra bằng mắt sang giống lợn ấy. Đã từng nhìn thấy thứ mắt như vậy ở đâu dán chặt vào màn hình. Chỉ nghĩ về đã tuyệt đối không tiết lộ danh tính thật của bất kỳ ai. Cậu bé nắm chặt hai bàn tay nhỏ xíu và nhất quyết không nói một lời. Chú vừa nãy tôi chỉ đùa thôi, đồ chơi này là dành cho bạn đấy. Hê hi. Chú mù ơi, cái này thật sự là dành cho cháu sao? Chú ấy đã trưởng thành rồi. Chú ấy không còn chơi với trẻ con. Đây là món đồ chơi cháu từng chơi. Hà hơ, cảm ơn chú Si. Nó đến rồi. Đứa trẻ này đang trải qua một nghi lễ sinh nở cổ xưa. Tôi nhớ chị Trương, họ cũng biểu diễn kiểu cúi chào này cho tôi xem. Đó là thời hiện đại. Đứa trẻ nào lại cúi đầu như vậy để bày tỏ lòng biết ơn? Họ đều lịch sự nói lời cảm ơn. Chỉ có người xưa mới làm. Đó là lý do Sakuza lại như vậy. Nhà bạn có lớn lắm không? Nhà tôi, nó to như vậy, chắc hẳn ông phải có rất nhiều người hầu. Gia đình bạn chắc hẳn rất giàu có. Lan Yu là người nhà bạn à? Lan Yu là chú ruột của tôi. Nói xong, Big Egan dường như nhận ra điều gì đó. Anh ta lao nhanh đến bên cạnh anh heo, tôi vùi đầu vào vòng tay anh ấy. Egan, cậu bị làm sao vậy? Bác Từ đang bận, sao cháu không đi chỗ khác chơi? Woody sững sờ sau khi cô ấy nói xong. Anh ấy khá to. Những người xung quanh cũng sững sờ khi nghe thấy điều này. Thiên Phụ, Chu Hùng Anh, Chu Nguyên Chương, địch truyền sáo của Chu Bưu, chú đó, thật sự là Chu Nguyên Chương. Nhưng làm sao điều đó có thể xảy ra? Làm thế nào mà những người sống cách đây hàng trăm năm lại một ví dụ sống động về Sugai hiện đại? Người con trai thứ tư của gia tộc họ Chu, chẳng phải đó là Hoàng đế Vĩnh Lạc? Chu đấy ơi, hóa ra mình từng dày lịch sử nổi tiếng. Hoàng đế Vĩnh Lạc từng chơi trò chơi và thậm chí còn chửi ta hoàn toàn là người mới vào nghề. Điều đó thật đáng sợ vào lúc này. Tôi không thể tin đó là sự của anh ta. Cô ấy tưởng tượng rằng tất cả những điều này là xuất hiện của người Tôm. Sao họ lại không biết được chứ? Anh ta đã đoán ra danh tính của họ và ngay lập tức với một tiếng kêu kỳ lạ, máy bắt đầu hoạt động. Khi chạy đến tuổi thiếu niên, chỉ cách nó 1 mét rất khó để những người quanh biết của Si. Bóng người đó đột nhiên biến mất không dấu vết. Họ biến mất? Không thể chỉ là tôi được. Họ không còn nhìn thấy chúng nữa, nhưng chắc chắn chúng đã quay trở lại hàng gia cổ xưa, tức là cửa hàng của tôi. Nó xuất hiện trong cung điện hàng gia thời nhà Minh cổ đại. Bà ơi, nhìn này, đây là món đồ chơi mà chú mù tặng cháu. Có phải người chú thứ tư và gia đình của chú ấy đã đưa bạn đến thăm chú mù không? Bác Tư đã tặng nó cho tôi. Sẽ đưa bạn đến một nơi thú vị. Có những loại đồ uống rất ngon. Tôi không thể nói tên mình cho chú Tôm biết. Đừng trả lời câu hỏi của chú Tôm. Chú Tôm có hỏi con đại bàng không? Nghe câu hỏi của bá Hoang, tôi đã trả lời. Lợn cúi đầu xuống. Chú Tôm trông như thể vừa làm điều gì đó sai trái. Tôi đã hỏi Lan Yu ai là của tôi. Tôi nói đó là chú ruột của tôi. Rồi sau đó, người chú thứ tư đã tôi chạy ra ngoài ngay khi vừa thức dậy. Sau khi hoàn thành, hãy nhanh chóng thông báo cho cửa hàng của bạn. Con Tôm đó biết chúng ta là ai. Kể từ ngày hôm nay trở đi, tôi bổ nhiệm làm chỉ huy đội vệ binh đồng phục thêu để giám sát đội vệ binh đồng phục thêu. Đừng làm tôi thất vọng. Yêu Wang Xiao, ta, hoàng đế đã nuôi dưỡng lòng thù hận này từ khi đúng như Hạ Tiểu Diêu từng nói. Đó của là hai người đều là những người trung thành. Trong tương lai, họ sẽ có thể đóng góp cho triều đại Minh vĩ đại của chúng ta. Thưa cha, chuyện khủng khiếp đã xảy ra. Hai người có thể rời đi ngay bây giờ. Vẫn còn một số việc con cần thảo luận với thái tử. Người anh thứ tư và các bạn đồng hành dẫn đầu một cửa hàng bán tôm. Con đại bàng vô tình, anh ta lỡ lời. Giờ thì lũ tôm đã biết chúng ta là ai rồi. Bạn vừa nói gì vậy? Các anh, hãy treo cổ chúng lên cây đó giúp tôi. Bố ơi, không. Đứa trẻ biết mình đã sai. Mẹ ơi, xin hãy nói chung về Trương và Mã Hoàng hậu hoàn toàn phớt lờ nhóm đó. Hắn nhìn chằm chằm vào Suzy với vẻ số người đã ngã xuống những cây cối cạnh bức tường. Bố ơi, đừng đánh con nữa. Bố cứ tiếp tục đánh con, họ sẽ chết. Bưu Nhi, buông ra. Hãy nhìn họ xem, chẳng ai trong số họ có khả năng thế nào hôm nay. Họ nên nhớ mãi hương vị của que xiên đó. Hãy xem liệu chúng có dám gây rối và bỏ trốn lần nữa không. Đừng buông tay, chúng ta cũng sẽ đánh bố mày ngay bây giờ.
Quan trọng nhất, họ đã thảo luận về những việc cần làm tiếp theo. Chúng ta có nên tiếp tục đến những cửa hàng đáng sợ đó không? Chúng ta nhất định phải đi thôi. Sizipbo có nhiều nguồn thông tin, những thứ hiện đại, tất cả những điều này đều có thể giúp triều đại nhà Minh phát triển. Nhưng hiện tại không bao giờ ta đang nghĩ gì sau khi biết được danh tính của mình. Liệu chính quyền bên đó có đến bắt chúng ta không? Cậu bé mù giờ đã biết ta là Su Yuangang. Nếu chúng ta quay lại cửa hàng của anh ấy lần nữa, chính phủ có được thông báo về các thủ tục đã bắt giữ chúng tôi. Vậy nên để ngăn chặn tình huống này xảy ra, tốt nhất là nên tránh tiếp xúc với người đàn ông mù đó vào lúc này. Ngài là hoàng đế nhà Minh, hoàng đế Vạn Y Băng Hà. Tình huống bất ngờ nào có thể xảy ra? Chúng ta nên làm gì đây? Nhưng chúng ta có thể để người anh thứ tư hãy thử liên lạc với anh ấy và hãy đợi cho đến khi không có rủi ro gì đâu bố. Vẫn chưa quá muộn để bố đi mà. Haha, sư phụ giỏi thật. Tôi khuyên các bạn nên đi xem ngay bây giờ. Ảnh hưởng của Sizipbo lên thái độ của anh ấy như thế nào? Anh ấy có thông báo cho người kia không? Chính quyền đến bắt giữ chúng tôi. Có bất kỳ cuộc phục kích hay bẫy nào xung quanh cửa hàng của anh ta ra phán quyết có gây nguy hiểm hay không? Chỉ cần nói ra thôi. Thật đấy, chiếc bát này đúng là của Su Yuangang. Để ăn, cái bát và cả việc vật này nữa. Hai điều này, đừng bao giờ bán nó phải được truyền lại như một vật gia truyền trong gia đình. Lâu lắm rồi tôi không gặp anh ta. Các bạn, họ đến nơi và nhìn thấy những bóng người quen thuộc của anh heo và những người khác vừa phấn khích vừa lo lắng. Không phải những người bình thường từ thời cổ đại, chúng đều là ông chúa. Ông ơi, ông bà đúng là người thời nhà Minh phải không? Nếu bạn đang đề cập đến triều đại nhà Minh, triều đại Minh của chúng ta, rồi đến triều đại của chúng ta, quả thực nó có từ thời nhà Minh. Làm sao mà bạn đến được đây vài trăm năm trước? Ngày ấy trong kỷ nguyên hậu hiện đại, tôi thấy các bạn chạy rồi đột nhiên biến mất. Không, bạn đã khám phá ra điều gì về triều đại nhà Minh chưa? Đường hầm thời gian, đường hầm thời gian. Nó là cái gì vậy? Chúng tôi cũng không biết chuyện gì đã xảy ra. Chỉ cần bạn bước vào cung điện là bên trong cung điện và sau đó nó tự nhiên xuất hiện trước mặt bạn. Những gì bạn thấy xung quanh mình bây giờ? Đúng vậy, tất cả đều đến từ cung điện hoàng gia nhà mình. Anh trai, chẳng phải anh đang nhìn thấy những gì tôi nhìn thấy là con phố thuộc khu vực danh lam thắng cảnh. Vậy ra anh là Kin, Vương Trúc Song, ngươi là Tấn Vương Chu Cương, ngươi là Su của Yan. Hay là chúng ta chơi vài ván để lấy lại phong độ nhé? Ồ, vậy có thật là ổn không? Trước tiên hãy làm rõ vấn đề này. Của chúng ta không có vua chúa hay quý tộc. Đây là thời đại mà mọi người đều bình đẳng. Vì vậy, đừng nghĩ về điều đó. Tôi đối đãi với tất cả các bạn như những hoàng tử. Trước đây chúng ta hòa thuận với nhau như thế nào? Hòa thuận với nhau như thế nào sau đó? Loài người, những lời này đã mang lại sự nhẹ nhõm cho tất cả mọi người. Ban đầu họ sợ tôm, chính quyền sẽ bắt giữ và tra tấn họ dã man. Từ giờ trở đi, mọi thứ sẽ không bao giờ giống như trước nữa. Các bạn hút hết đồ uống và lớn tiếng gọi người kia là núp người chơi gà. Con tôm đang nói chuyện rồi. Mối quan tâm của một số giảm đi đáng kể. Và do đó chơi trò chơi với con tôm. Tôi đoán bây giờ đã hơn 1 giờ rồi. Ai cũng đói bụng. Vậy nên hôm nay tôi sẽ mời bạn một vài hãy thử một vài món ăn hiện đại của chúng ta xem có ngon không nhé. Tất cả các loại đồ uống trong tương lai sẽ đều như vậy. Thì các món dùng kèm chắc hẳn cũng phải ngon. Món cá nướng Vạn Châu mà bạn đã món tôm trước, trao quy mô lớn tân gà, vịt quấy Bắc Kinh, thịt lợn chua ngọt kiểu Đông Bắc, cà lù kiểu Quảng Đông, mapo tứ xuyên đã được rào. Chúc ngon miệng. Nhìn vào bàn đấy áp những món ăn ngon tuyệt này, ba anh em gần như chảy nước dãi. Những người này đã từng nếm thử sự đa dạng của các loại gia vị hiện đại. Hết miếng này đến miếng khác. Anh trai thứ hai của tôi cứ khoe khoang món vịt bay ngon tuyệt mãi, thậm chí còn ngon hơn cả vịt trong cung điện. Đậu phụ đặc biệt ngon. Đó là món đậu phụ nhạt nhẽo, không có vị gì cả. Mà đáng kinh ngạc của sách này lại có hương vị món thịt này giòn tan đến bất ngờ. Nó thực sự quá thật tuyệt vời. Một con khổng lồ xuất hiện cả nhóm đã ăn hết sạch thức ăn trên bàn. Hỡi người anh em mù, chúng ta sẽ quay lại. Nếu bạn không quay lại, Potter sẽ đánh chúng ta đấy. Vậy trước đây lão heo cũng hung bạo như vậy sao? Có các bạn sẽ về nhà và nhớ mời ông heo già đến thăm thường xuyên nhé. Không vấn đề gì đâu. Tôi muốn kể cho các bạn nghe về đã làm chuyện sau khi với người đàn ông khác. Ông ấy kể đàn ông đã xảy ra hôm nay. Chúng tôi đang hỏi về khu vực xung quanh cửa hàng. Có thể có những người có hành xáo hay là có một cuộc phục kích nào đó. Tôi là tôi tớ của ngài. Tôi không thấy gì cả. Những người và sự kiện kỳ lạ. Thái độ của người tôm đối với chúng tôi vẫn như trước, phải không? Sia, anh trai tôi nói rằng viên ngọc bích mà anh trai bạn tặng anh ấy rất có thể bán với giá 1 hoặc 200 triệu. Và anh đang nhờ chúng tôi chuyển lời này. Hãy hỏi xem ngọc bích đó có bán không. Lần trước chúng ta đã để cho người mù có được 1 hoặc 200 triệu. Mua rất nhiều đồ nhưng chỉ tiêu hết vài đô la. 100.000 lượng, 100 triệu nhiều hơn hàng trăm nghìn rất nhiều. Tôi nghe nói rằng viên đó rất quý giá đối với các thế hệ ngọc bích ở Myanmar. Có quá nhiều, dường như chúng ta cần kiếm thêm. Giờ thì chúng ta đã kiếm được tiền rồi. Vậy có nghĩa là bệnh viện có thể mở cửa trở lại. Việc sinh mổ thành công hoàn toàn có thể. Tôi cần đi lấy tôm ngay lập tức. Hãy hỏi cửa hàng nhỏ. Khi mọi người biết rằng Sơ Ma đã quỳ xuống trước mặt đó là một con ngựa từ hậu lập tức thì hắn run rẩy và hắn còn thêm trương vào nữa. Thưa bệ hạ, xin mời ngồi xuống. Coi bệ hạ, tôi vẫn thích bạn gọi tôi là chị Trương, dù nghe có vẻ hơi trang trọng. Họ của hoàng hậu không phải là Sang, hay là tôi gọi chị là chị Ma nhé. Anh ơi, anh đang nhìn gì vậy? Tôi chỉ muốn hãy nhìn kỹ nhé. Vị hoàng hậu thông thái đầu tiên trong lịch sử sách. Tôi có đức tính gì để trở thành vị hoàng hậu đức hạnh nhất? Làm sao người ta lại có được danh hiệu như vậy? Hi, dĩ nhiên, chỉ cần cụm từ bất cứ khi nào một cô gái. Tất cả những điều này có thể được các thế hệ sau đạt được thông qua nhận được lời khen ngợi từ hoàng hậu. Chưa kể việc bán hết lòng giúp đỡ Su Yuan. Bắc Chu đã có đóng góp vào sự ổn định và phát triển. Bạn đã đóng góp sức lực của chính mình, đúng không? Tuyên bố này, nó cũng nhằm mục đích đảm bảo rằng phụ nữ thời nhà Minh sẽ có một để có thể bước vào nhà mẹ chồng một cách thật phong cách. Nhà đó sẽ cho phép họ có một đám cưới tuyệt vời. Chị Ma, em muốn hỏi chị về việc di chuyển quân đội. Chúng ta thực sự không cần binh lính. Cậu nhìn thấy tảng đá này ở đâu vậy? Việc huy động quân đội là vấn đề trọng yếu quốc gia. Tôi là phó lãnh đạo. Gia đình đó làm sao có thể huy động quân đội được? Họ cũng không có quyền huy động quân đội. Được rồi, có lẽ tôi đã xem quá nhiều video ngắn rồi. Hey hi, thực ra còn có những loại hoang dã hơn nữa. Tương truyền rằng vào ngày ngái qua đời, tất cả các quan chức dân sự và quân sự đều nhất trí yêu cầu bà. Ông ta đã trốn bên ngoài suốt 3 tháng.
Trước khi dám quay trở lại những điều này đều là vô nghĩa. Đúng vậy anh ơi. Về thương vụ mua lại bệnh viện cộng đồng đến lần trước như thế nào rồi? Sắp đưa vào sản xuất chưa? Thời gian không còn nhiều. Đã 3 tháng trôi qua và đây chính xác là điều tôi muốn nói. Tôi đã đi hỏi thăm xung quanh Uwata và phát hiện ra các bệnh viện tư nhân hiện đang tiếp nhận bệnh nhân muốn cho phép giá hơi cao. Bên mua cần nắm giữ cơ sở y tế đó. Giấy phép kinh doanh. Bạn cũng có thể tuyển dụng hãy mời một số chuyên gia y tế tham dự. Việc nhờ người khác làm không hề khó. Câu hỏi đặt ra là ai nên được ghi tên là người đại diện? Pháp nhân là gì? Pháp nhân này là chủ sở hữu một công ty vào thời nhà Minh. Nó giống như việc bạn là chủ một xưởng, nhưng ông chủ này, bạn và chú Su, anh Su và nhóm của anh ta không thể nào với tư cách là các thực thể pháp lý, vì các bạn thậm chí không thể nào trong số chúng có giá như vậy. Chị Ma ơi, nó to quá. Chúng ta có nên tiếp tục các thương vụ thâu tóm hay không? Kế hoạch mua lại bệnh viện của ông ấy sẽ không thay đổi. Anh trai mù, sao anh không đảm nhận vai trò người đại diện pháp lý? Chị ơi, chị nên suy nghĩ về cho cùng thì chi phí viện phí không hề nhỏ. Nghĩ lại thì điều duy nhất chúng ta có thể làm ở những người bạn tiếp xúc là những người bạn đã gặp gỡ trong một thời gian dài. Tôi vẫn tin tưởng vào phẩm chất của bạn. Vì vậy, tôi nhờ bạn giúp tôi giải quyết vấn đề liên quan đến người đại diện pháp lý này. Miễn là tôi gật đầu đồng ý. 1 hoặc 2 tháng sau, tôi đã trở thành người có giá trị. Ông ta là một ông trùm lớn với khối tài sản lên đến hàng trăm triệu đô la mà không có hại gì cả. 2 hoặc 3 tháng sau, giờ tôi đã là triệu phú rồi. Số tiền khổng lồ này như bánh kết này có hơi to quá không? Anh ơi, em đây. Nếu không có vấn đề gì, cứ trông chừng chú dù ông ấy đồng ý hay không. Tôi là người phụ trách, đừng lo lắng về anh ta, được chứ? Vì chị Ma đã nói vậy, nếu em cứ lảng tránh mãi, điều đó nghe có vẻ kiêu căng. Có một điều tôi cần nói trước, để tôi giải thích cho bạn hiểu. Chiếc bát và đồ trang sức họ đều là những ông chú. Nó được giao cho tôi để bán. Mặc dù chiếc bát đến từ một thương hiệu nổi tiếng, nhưng nó lại thiếu mọi đi người sẽ chỉ coi nó như một bản sao hiện đại. Do đó, giá trị của nó không cao. Người ta nói bát này đáng giá 100 điểm. Đi xuyên qua viên đá rất có giá trị. Lần trước tôi mang nó đi thẩm định, các chuyên gia ước tính giá trị của nó nằm trong khoảng từ 100 đến 200 triệu. Không tăng sau khi giảm giá thì nó chỉ đáng giá vài chục triệu đô la thôi. Nhiều người muốn mua lại bệnh viện đó, nhưng số lượng bệnh viện có sẵn lại không nhiều. Chị Sia, chị biết đấy, em chỉ là người yêu cầu tôi đưa tiền cho họ, nhưng ngay cả khi bán thân suy nghĩ về điều đó, tôi cũng không thể trả lại. Tôi tháo một chiếc vòng tay khỏi cổ tay. Anh ta miễn cưỡng đưa con tôm cho cô. Shizippo Satoshi, chiếc vòng tay này đẹp hơn cả viên đá này tốt hơn nhiều. Hãy cầm lấy và nhờ ai đó xem thử nó có thể được bán với giá bao nhiêu. Nếu bạn vẫn chưa đủ tiền, hãy cho tôi biết và tôi sẽ tìm cách giúp đỡ. Lại là gia tộc họ Su xưa kia đến vị hoàng đế. Vị hoàng đế lập tức mua một chiếc vòng tay ngọc bích vô cùng quyền lực. Dù thế nào đi, điều quan trọng nhất về con số 200 triệu này là đây là mặt dây chuyền vòng tay đeo. Nếu điểm này có thể được đưa ra, hãy chứng minh điều đó. Giá trị của chiếc vòng tay này có lẽ cao hơn gấp 10 lần giá trị ban đầu của nó. Vậy thì mình sẽ thực sự kết hợp chiếc vòng tay này. Viên đá đã bị lấy đi và bán đi, ngay cả khi nó đã được bán. Đúng vậy, chính là anh chàng tôm đó. Em sẽ quay lại cung điện ngay bây giờ, được không, chị Ma? Mọi chuyện thế nào rồi? Tên nhóc xanh đó không gây rắc rối gì cho bạn chứ? Không vấn đề gì. Các thủ tục hành chính khác của bệnh viện cũng được giải quyết cùng lúc. Số tiền đó có thể không đủ, vẫn còn thiếu 1 hoặc 200 triệu. Tại sao lại có nhiều đến vậy? Có vẻ như chúng ta vẫn cần phải nghĩ ra một giải pháp. Su Yuangang muốn tự mình đi xem trước. Thật bất ngờ. Đây lại là thời điểm của họ thường chi tiền cho họ đã đến thăm và mang về nhiều báu vật quý giá. Hiểu được điều này là mẹ để tôi giao hàng. Kính thưa quý vị, bà lão nói, chị ơi, chị nên chăm sóc sức khỏe thật tốt. Dạo này ngày nào tôi cũng uống một bát canh sâm. Đã quá mệt mỏi. Nếu bạn thích rượu, hãy xem cái này. Đây là con đực hay con cái? Những viên ngọc bích và đá quý được sưu tầm thật đẹp phải không? Ôi, nên làm gì với bộ sưu tập ngọc bích? Tôi cũng không biết. Chị ơi, nhìn tượng Phật bằng ngọc này tôi đã phải nỗ lực rất nhiều. Tôi mới mua cái này để thử xem có phải là ngọc bích không. Sau đó, nhưng tôi không biết rõ liệu tượng Phật bằng ngọc bích này có giá trị hay không. Việc chiêm ngưỡng tượng Phật bằng ngọc bích không nên có giá rẻ. Sau đó, Trang Mâu giúp chị gái mình lấy chiếc hộp thứ hai. Chiếc hộp này chứa đầy ngọc bích thô. Tôi để những người thợ thủ công bên ngoài đều thấy rằng chúng đều khá có giá trị. Tôi cho rằng cả nam và nữ đều sẽ thích thử, nên tôi chỉ gật đầu. Sau đó hãy nhìn vào ông thứ ba. Chiếc hộp này bên trong nhỏ hơn nhiều. Bên trong chủ yếu chứa các vòng tay, mặt dây chuyền, món trang sức này đã được tháo. Ví dụ như tôi mua nó với giá của tôi, nhưng tôi không biết nó là con đực hay con loại trang sức nào. Vì vậy tôi cũng mua một ít. Hôm nay bạn rảnh không? Nếu có thời gian, ba anh chị em chúng ta hãy gửi những thứ này cho dì tôi cùng một lúc. Hãy đi nói với chị gái rằng cô ấy nghe nói gì đang sưu tầm ngọc bích. Bạn đã nhờ hai anh trai tôi để lấy thứ này. Điều này chẳng phải thể hiện lòng hiếu thảo của em sao, chị gái? À, bạn tốt hơn hết là nên tập trung nỗ lực vào những vấn đề quan trọng. Xoay vào rượu, ngay cả bên dưới dòng suối, người ta vẫn có thể nhìn thấy rõ ràng. Đứa trẻ ngầu rất mèo danh cả ngày chơi đánh nhau với chó và tiếp tục như vậy, bạn sẽ gặp nhiều khó khăn trong tương lai. Nếu không cha cậu có thể tước bỏ tước hiệu công tước của cậu đấy. Chị ơi, đừng lo, em đã bắt đầu lại từ đầu rồi. Sau khi cải tá quy chính, bạn hứa sẽ không liên lạc với những người đó nữa. Dạo này chân tôi bị sưng rất nhiều. Thái y dặn tôi nên nghỉ ngơi. Tôi sẽ không đi cùng bạn. Chị ơi, chị nên sẽ đi gặp dì tôi ngay bây giờ. Trang Mâu vừa bước ra khỏi cửa thì bị chào đón đầu đang đi về phía Trang Mâu thì vô tình va phải. Bạn đang làm gì vậy? Sao lại lén lút làm điều gì sai nữa?